mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong. Hi, xin chào tất cả các bạn, mình là Haji Moon Slam. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slam trong. Nguyên liệu đầu tiên cần có cũng rất là quan trọng. Nguyên liệu thứ hai chính là keo trong. Nguyên liệu thứ ba là màu. Nguyên liệu thứ tư là kim tuyến. Và nguyên liệu cuối cùng chính là cục trái tim hoặc là các loại trang trí nào khác để cho thêm rực rỡ cho. Và điều đặc biệt khi làm slam trong là chúng ta phải cho lượng nước gấp đôi lượng hồ. Các bạn lưu ý nha, nếu mà các bạn làm slam trong mà có màu á, các bạn phải cho màu thực phẩm để tránh slam bị đục. Các bạn phải khuấy thật nhẹ nhàng, không thì slam của chúng ta sẽ rất là đục đó. Nếu các bạn thấy màu chưa đủ thì cho thêm nha. Các bạn thấy không, bây giờ màu của chúng ta đều lắm rồi đó. Slam bây giờ trong nốt chúng ta có thể nhìn thấy cái background ở bên dưới luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cho brush. Nếu mà các bạn cho quá tay brush slam trong thì cũng chẳng không sao đâu. Thì trong lúc trở trong thì nó sẽ bị chảy ra. Nếu mà các bạn cho hơi quá tay brush một chút thì đến khi nó chảy ra chơi làm vừa là luôn. Bây giờ slam của chúng ta vẫn còn rất nhiều bọt khí chưa có thể trong được, nên là chúng ta phải chờ khoảng 1 tuần đậy nắp kín không được mở ra. Bây giờ mình sẽ đóng lại. Kín là Good.